Không có một lý do nào để tha thứ cho một người cứ bo bo đóng chặt cánh cửa tâm hồn đối với những quan điểm mới về cuộc sống. Không có gì bi thảm hơn một trạng thái tinh thần trì trệ. Mỗi người nên quan niệm công việc chính của mình là góp nhặt những ý tưởng mới từ những nguồn khác với môi trường mình đang sống và làm việc mỗi ngày. Tâm thức trở nên tàn lụi, trì trệ, chặt hẹp và khép kín, trừ phi nó chịu mày mò tìm kiếm những ý tưởng mới. Người chủ nông trại nên thường xuyên lên thành phố và tản bộ giữa những gương mặt xa lạ và những tòa cao ốc chọc trời. Ông ta sẽ trở về trang trại của mình với một tâm thức mới, can đảm hơn, đầy nhiệt tình hơn. Những thị dân nên tạo chuyến đi về vùng quê. Mỗi lần như vậy sẽ thay đổi tâm thức của họ nhờ cảnh quan mới, khác hẳn với thói quen ù lì hàng ngày đã trói buộc họ. Mọi người đều cần thay đổi môi trường tinh thần theo những chu kỳ đều đặn. Tâm thức trở nên nhạy bén hơn, mềm dẻo hơn và sẵn sàng lao vào công việc với tốc độ và sự chính xác cao sau khi nó được tống gội trong những ý tưởng mới đến từ bên ngoài của môi trường công việc hàng ngày. Cái tâm bị giới hạn. Cái tâm bị giới hạn phát sinh từ thói quen. Hàng triệu người đi qua cuộc đời trong nghèo đói và thèm muốn vì thói quen. Họ không hiểu cái gì cùng bản chất thì hấp dẫn nhau. Những người nghèo khổ ít khi nhận ra hoàn cảnh họ đang chịu đựng là kết quả của những hành động của chính họ. Nếu bạn giữ chặt trong tâm thức ý nghĩ khả năng kiếm sống của bạn bị hạn chế, bạn sẽ không bao giờ kiếm được nhiều hơn. Vì thói quen sẽ hình thành một hạn chế rõ rệt về số tiền bạn có thể kiếm được. Tiềm thức của bạn sẽ chấp nhận hạn chế này. Cuối cùng bạn sẽ bị nhốt kín trong nỗi sợ hãi nghèo đói và cơ hội sẽ không gõ cửa. Số phận của bạn đã được đóng dấu niêm phong. Định mệnh của bạn đã được an bài. Nói một cách khác, khi bạn đã thấu đáo quy luật thói quen, bạn có thể tin chắc rằng bạn sẽ thành công trong trò chơi lớn kiếm tiền. Đầu tiên, bạn hãy định hình trong tâm mô tả rõ ràng và chính xác về thứ mà bạn muốn, kể cả số tiền bạn dự định kiếm. Tiềm thức chộp lấy hình ảnh bạn đã tạo ra và sử dụng nó như một phác thảo, đồ biểu để định hình những ý nghĩ và hành động của bạn thành những kế hoạch thực tế với mục đích đạt đến đích nhắm. Thói quen của bạn sẽ nhắm đến mục đích trong tâm thức cho đến khi ý định này trở nên chắc chắn và luôn luôn có ở trong đầu của bạn. Khi tiến trình đầu tiên trên đây đã được thực hiện, nó sẽ tăng cường quyền lực kiếm tiền của bạn. Bạn sẽ đi xa hơn bằng cách tạo thói quen suy nghĩ nhiều đến mục đích của bạn, với ý thức luôn tự thúc đẩy và đòi hỏi mình phải tăng cường quyền lực kiếm tiền. Một mặt, bằng cách đặt một cách có hệ thống bên cạnh bạn một con số rõ rệt về số tiền bạn sẽ kiếm. Mặt khác, bạn phải nhanh chóng đạt tới điểm đó. Bạn sẽ tống khứ mọi hạn chế tưởng tượng phát sinh từ tâm thức, và ngay sau đó bạn phải khởi sự các bước trên con đường dẫn đến sự độc lập tài chính. Không có gì có thể dễ dàng thực hiện hơn hoặc dễ dàng hoàn thành công việc này. Nói ngược lại,
Thói quen cũng có thể dựng lên trong tâm thức bạn sự sợ hãi nghèo đói. Lúc đó chẳng mấy chốc sự sợ hãi này sẽ thu hẹp khả năng kiếm tiền của bạn, cho tới khi bạn không còn khả năng kiếm tiền đủ để chi tiêu cho những nhu cầu thiết yếu của mình. Chúng ta sẽ là nạn nhân của những thói quen của chúng ta. Bất luận chúng ta là ai, địa vị xã hội của chúng ta là gì, bất kỳ ý nghĩ nào khi được gắn chặt trong tâm thức sẽ là sự gợi ý, tạo ảnh hưởng do việc liên kết với các tác nhân tương đồng, và chắc chắn sẽ khiến chúng ta nhượng bộ bằng những hành động thích ứng với bản chất của sự gợi ý đó. Đồng thanh tương ứng. Nếu bạn đang kinh doanh và đã hình thành thói quen nói và nghĩ công việc kinh doanh của bạn đang sa sút, nó sẽ sa sút. Một kẻ bi quan có thể phá hủy công việc của nửa tá người có năng lực, và anh ta sẽ làm điều đó bằng cách để mặc ý nghĩ về nghèo đói và thất bại của anh ta tự do gây ô nhiễm trong tâm thức của những cộng sự. Không công ty nào muốn một kẻ bi quan phục vụ, và những ai hiểu biết luật hấp dẫn sẽ dung chứa kẻ bi quan, chắc chắn sẽ không bao giờ dung chứa. Chỉ vì người thuộc hạng này sẽ phá hỏng hiệu năng tích cực của những người khác trong công ty. Trong gia đình, đề tài thường trao đổi nhiều nhất là sự nghèo đói, những nhu cầu và những gì họ muốn. Họ nghĩ đến cảnh nghèo đói, họ nói về nó, họ chấp nhận nó như số phận cuộc đời của họ. Họ lý luận vì cha mẹ họ nghèo nên họ cũng vậy. Ý thức về sự nghèo túng được hình thành như kết quả của thói quen suy nghĩ và nỗi sợ hãi đối với nó. Cái tâm ham muốn. Hạnh phúc luôn quanh quẩn ở đâu đó, chỗ khúc ngoặt, luôn nằm trong tầm mắt nhưng luôn vượt qua nắm bắt. Cuộc sống không bao giờ hoàn hảo, bất chấp chúng ta có những gì hoặc chúng ta có bao nhiêu. Một vật sẽ gọi một vật khác đi cùng với nó. Bao ao ước mãnh liệt một mái ấm chỉ là một căn nhà nhỏ bình thường ở một vùng quê. Bạn dựng lên nó, nhưng nó không hoàn hảo. Bạn phải có một mảnh đất trồng cây và hoa để làm tăng vẻ đẹp cho khung cảnh, để bạn đi dạo và thưởng ngoạn. Nhưng nó vẫn không hoàn hảo. Bạn phải có một bờ dậu xinh xắn bao quanh căn nhà với một lối đi rải sỏi dành cho xe hơi của bạn. Rồi chiếc xe của bạn đòi hỏi chiếc xe thứ hai và một nhà để xe. Tất cả những cảm giác được sở hữu này cứ tăng lên mãi, nhưng bạn chẳng bao giờ thỏa mãn. Nơi ở của bạn bây giờ trở nên quá nhỏ. Bạn phải có một ngôi nhà với nhiều phòng hơn. Cái xe Ford của bạn phải thay thế bằng một chiếc xe Cadillac. Câu chuyện cứ tiếp diễn và không có đoạn kết. Bạn hưởng một mức lương đủ để bạn và gia đình khá tiện nghi. Rồi xảy ra chuyện thăng chức, và mỗi năm bạn thu nhập càng cao. Bạn có đem món tiền dôi ra đó để tiết kiệm trong ngân hàng và tiếp tục sống như cũ hay không? Bạn sẽ không làm như vậy. Ngay lập tức, bạn bán chiếc xe cũ và mua một chiếc xe mới. Một cẩm dờm có mái che dẫn vào nhà nhanh chóng mọc lên. Một người nào đó sẽ nhanh chóng sắm thêm một tủ quần áo mới. Trên bàn ăn có thêm những món lạ miệng. Đến cuối năm,
bạn cảm thấy hài lòng hơn với việc tăng thêm đó hay không? Hoàn toàn không. Càng có nhiều, bạn càng muốn nhiều hơn. Và quy luật này xảy ra với nhà triệu phú cũng giống như nó xảy ra với bất cứ người nào. Một anh chàng chọn một cô gái trong số những cô bạn thân, tin rằng mình không thể sống khi không có cô. Sau khi lấy được cô gái, anh ta không tin tưởng lắm là anh ta có thể sống với cô. Nếu một người đàn ông sống độc thân, anh ta tự hỏi tại sao mình lại ngốc nghếch tự tước đoạt niềm vui của một người có gia đình. Nếu có gia đình rồi, anh ta tự hỏi bằng cách nào cô ta đã khiến anh mất đi những ngày tháng tự do. Sau cùng, nhiều người vỡ mộng và bắt đầu thấm thía rằng hạnh phúc và mãn nguyện là hai thứ không có trên đời này. Rồi họ bắt đầu tìm kiếm mật khẩu sẽ mở cánh cửa dẫn đến một thế giới nào đó mà chúng ta chẳng biết gì về nó. Chắc chắn phải có hạnh phúc tại phía bên kia. Trong tuyệt vọng, trái tim mệt mỏi, chán nản vì âu lo, họ quay sang tôn giáo để hy vọng và tăng thêm can đảm. Nhưng những khó khăn của họ vẫn không chấm dứt, mà dường như chúng chỉ mới bắt đầu. Bị bao vây bởi những yêu sách triền miên, chúng ta trở nên bắt quyết, không biết phải quay sang lối này hay lối kia. Chúng ta thắc mắc tự hỏi liệu nhãn hiệu tôn giáo có cống hiến lối đi an toàn nhất hay không, cho đến khi hy vọng tan biến. Luôn đi tìm nhưng chẳng bao giờ thấy. Điều này có thể mô tả sự tranh đấu của con người để được hạnh phúc và sự mãn nguyện. Tâm thức chúng ta luôn tìm kiếm cái này đến cái khác. Cái gì chúng ta ham muốn nhất luôn luôn ở trong tương lai xa lắc. Thứ quyền lực chúng ta đòi hỏi luôn luôn xa cách chúng ta hàng chục năm. Và nếu chúng ta nắm được cái gì chúng ta muốn, chúng ta sẽ không còn muốn nó nữa. Tác giả được chúng ta ưa thích là một anh hùng, vừa là một thiên tài, cho tới khi chúng ta tiếp xúc với cá nhân ông ta và nhận ra sự thật đáng buồn là sau tất cả mọi thứ, ông ta chỉ là một con người. Như Emerson đã viết, bao lâu chúng ta mới nhận ra điều này? Người khác không còn hấp dẫn chúng ta nữa khi chúng ta biết được những mặt hạn chế của họ. Một lỗi lầm duy nhất đã làm một hạn chế. Ngay khi bạn nhận ra những mặt hạn chế của một con người, mọi sự về anh ta đều chấm dứt. Ngọn núi đẹp biết bao khi nó xa tích ngoài kia, nhưng lúc đến gần chúng ta nhận ra nó chẳng là gì cả ngoài cây cối, đá sỏi ngổn ngang và những thứ bẩn thỉu. Từ sự thật này mới có câu tục ngữ: sự thân mật làm phát sinh sự khinh lờn. Sắc đẹp, hạnh phúc và sự mãn nguyện là ba thứ kích động tâm thức. Chúng không bao giờ được thưởng thức trọn vẹn, trừ trường hợp người ta đứng xa để ngắm nhìn chúng. Lúc chúng ta thôi ôm ấp ngưỡng vọng về sự thành tựu trong tương lai là lúc chúng ta bắt đầu không muốn làm gì nữa. Thiên nhiên tạo ra chúng ta cùng lúc ban cho chúng ta cảm nhận hạnh phúc lớn nhất và chỉ bền vững khi chúng ta theo đuổi một mục đích nào đó chưa đạt được. Việc chuẩn bị trước ngọt ngào hơn việc thực hiện. Cái gì có sẵn trong tầm tay không làm chúng ta mãn nguyện.
Thứ mãn nguyện bền vững duy nhất là cái gì đó đến với người ta đang ấp ủ trong tim niềm hy vọng sẽ đạt thành. Khi niềm hy vọng đó chết, trong tim người này hiện ra hai chữ chấm dứt. Mâu thuẫn lớn nhất trong cuộc sống là sự kiện hầu hết những gì chúng ta tin tưởng đều không thật. Cơ hội có thể tìm thấy bất kỳ tại nơi nào con người thật sự tìm kiếm nó, chứ không ở nơi nào khác. Đối với hầu hết chúng ta, việc tìm kiếm luôn tỏ ra tốt hơn ở phía bên kia. Hãy để chữ tâm cảm hóa tinh thần đạo nghĩa. Kính thưa các bạn, con người có một tinh thần đạo nghĩa trên cơ sở quan niệm đạo đức. Có thể đó là vô ý thức. Chúng ta thường ca ngợi hoặc phê bình một người nào đó. Chẳng hạn như câu "Cậu ta thật vô lễ" hoặc "Cô ta rất dễ mến". Những lời ấy không chỉ là những lời bình luận đại khái về nhân phẩm của người khác, mà còn là sự phân biệt thấp hèn và cao thượng. Một vị giáo sư tâm lý học của một trường đại học danh tiếng cho rằng chúng ta nhẫn nhịn là vì con người có tinh thần đạo nghĩa. Hầu như người nào từ lúc nhỏ cũng bắt đầu dựa theo tiêu chuẩn đạo đức truyền thống để phân biệt phải trái, đúng sai. Tiêu chuẩn để phân biệt có thể khác nhau rất xa và rất lớn, nhưng chúng sẽ phát triển thành thói quen để chúng ta làm cho mình và người khác bình tĩnh. Các cuộc trò chuyện trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta đầy rẫy những ngôn ngữ đạo đức. Những ngôn ngữ đạo đức này ẩn chứa những trạng thái mang ý nghĩa tâm lý học. Trong cuộc tranh luận của chúng ta đối với đúng, sai, phải, trái, và sự tưởng tượng của chúng ta đối với các quan hệ giữa con người với con người, chân thành, công bằng, ngay thẳng, vân vân. Hai điều này có quan hệ mật thiết với nhau, nhưng điều đó cũng không có ý nghĩa là con người khi sinh ra đã có tinh thần đạo nghĩa. Cũng không có nghĩa là tinh thần đạo nghĩa nó lại là tiêu chuẩn đạo đức duy nhất có ảnh hưởng đến hành vi của chúng ta. Nó chỉ nói rõ rằng phần lớn con người ở trên thế giới trong những nền văn hóa khác nhau đều cảm nhận một loại tinh thần đạo nghĩa nào đó để phân biệt được sự tốt đẹp và điều xấu xa. Tinh thần đạo nghĩa của chúng ta ảnh hưởng đến sự phán đoán, đánh giá của chúng ta. Theo truyền thống, tinh thần đạo nghĩa được hình thành do sự truyền bá của giáo dục nhà trường và giáo dục gia đình. Ở một mức độ nào đó, điều đó là đúng. Nhưng người ta có thể có quan điểm riêng của mình về tinh thần đạo nghĩa, đồng thời đưa ra những bình luận đánh giá khác nhau. Tuy nhiên, sự tu dưỡng đạo đức là phổ biến. Tất cả mọi nền văn hóa đều thể hiện quan niệm đạo đức chung của chúng. Công bằng, trách nhiệm, cảm thông, nhẫn nhịn, vân vân là cách thể hiện tinh thần đạo đức này ở mỗi nền văn hóa đều được yêu cầu ở mức độ khác nhau. Đối với các điểm này, rất ít gây nên cuộc tranh luận. Có nhà tâm lý học cho rằng quy tắc đạo đức có rất nhiều điểm chung. Ví dụ, việc giết người không có lý do trong nền văn hóa đã biết điều bị cấm. Việc chết chóc cần có một lý do chính đáng.
Đây là sự thật tồn tại tuyệt đối. Điều này phản ánh tinh thần đạo đức phổ biến đối với giá trị sinh mệnh. Loạn luân cũng là việc bị lên án một cách phổ biến. Giết hại đứa trẻ sơ sinh khoảng chừng 1 tháng là việc rất ít xảy ra. Nhưng giết hại một đứa trẻ mới sinh ra lại là hành vi còn đang xảy ra thật sự. Nhưng cùng với việc áp lực kinh tế dần giảm nhẹ, hành vi này cũng đang dần dần ít thấy hơn. Khi chúng ta nói đến một số tiêu chuẩn đạo đức nào đó là phổ biến, không có nghĩa là chúng ta nói mỗi loại văn hóa đều không hề có sự ngoại lệ đối với những tiêu chuẩn đạo đức này. Một phụ nữ dìm con mình chết đuối. Việc này nói lên rằng giết hại một đứa trẻ sơ sinh là tội lỗi. Một người mắc bệnh tâm thần giết người. Điều này cũng không nói lên rằng con người không có tinh thần đạo nghĩa. Một ngoại lệ hoặc một số ngoại lệ chẳng thể phủ định tính phổ biến của tinh thần đạo nghĩa của con người. Cũng như vậy, trong một nền văn hóa có những cách làm không nhân đạo, cũng không thể nói tất cả các nền văn hóa đều không có tinh thần nhân đạo. Trong nền văn hóa có nhiều tiêu chuẩn đạo đức, không có nghĩa là nơi nào của nền văn hóa đó cũng đều có yêu cầu đối với các tiêu chuẩn đạo đức phổ biến. Một số tinh thần đạo nghĩa chung như tha thứ cho người khác, công bằng, trách nhiệm, tự kiềm chế được toàn thế giới tôn sùng. Bất kể ở đâu có sự tồn tại của quan hệ giữa con người và con người, thì ở nơi đó sẽ có sự đòi hỏi đối với tiêu chuẩn đạo đức theo một cách riêng nào đó. Quan hệ giữa con người cần có chữ tâm. Nhân phẩm là một phẩm chất đạo đức tốt về tư tưởng tiềm ẩn trong quan hệ giữa con người với nhau. Phẩm chất đạo đức cao thượng là sự biểu hiện phẩm chất tính cách bên trong của con người. Aristotle, người đầu tiên đề xướng phẩm chất đạo đức cao thượng, đã nêu lên 4 loại phẩm chất. Thứ nhất là kiên nhẫn. Thứ hai là tự kiềm chế. Thứ ba là thận trọng. Thứ tư là công bằng. Ngày nay, đòi hỏi về đức hạnh của chúng ta có thể nhiều hơn đòi hỏi của Aristotle. Một số nhà tâm lý học hiện đại cho rằng trong xã hội hiện nay, việc khôi phục các phẩm chất đạo đức cao thượng có tác dụng quan trọng đối với việc nâng cao chất lượng cuộc sống tinh thần. Hiện nay, việc tham cứu đối với đạo đức tập trung ở trạng thái tâm lý khó xử và ta nên làm thế nào. Phẩm chất đạo đức cao thượng nói ở góc độ khác chính là bắt đầu từ ta nên làm một con người như thế nào. Ta nên là một con người như thế nào. Khi bình luận về phẩm hạnh và mối quan hệ giữa con người với con người, có một yêu cầu cơ bản đối với tiêu chuẩn đạo đức phẩm chất cao thượng này. Có điều, tiêu chuẩn của phẩm chất đạo đức cao thượng lại liên quan đến sự khó xử về mặt tinh thần. Đôi khi chúng ta tự hỏi, tại sao thế giới này lại có quá nhiều sự dối trá, nỗi sợ hãi, sự nghèo đói, bất hạnh? Chúng ta luôn than phiền cuộc sống đầy rẫy những lo toan, khắc nghiệt với mình, đến nỗi chúng ta không thể tìm thấy một niềm vui nào trong cuộc đời. Nhiều khi chúng ta sống ích kỷ, thờ ơ và vô tình trước nỗi đau của đồng loại. Nhưng chúng ta lại luôn gào lên rằng
Xã hội đã mang lại cho tôi những gì mà chúng ta chưa bao giờ tự hỏi bản thân mình rằng mình đã làm được gì có ích cho xã hội. Kính thưa các bạn, trong cuộc sống chắc chắn bạn luôn mong muốn được quan tâm, đồng cảm, được chia sẻ và yêu thương. Vậy tại sao bạn lại không làm điều đó đối với người khác? Tại sao bạn không đối xử với người khác theo cách mà bạn muốn họ đối xử với mình? Biểu hiện của sự quan tâm, chia sẻ, dù chỉ là rất nhỏ thôi, cũng có thể trở thành những khơi gợi tình cảm cộng đồng. Chính những mối quan hệ ràng buộc qua lại đó sẽ là nền tảng của mối quan hệ thân ái, cùng nhau hợp tác và phát triển. Bạn phải hiểu rõ ước muốn con người. Điều mà mọi người quan tâm đó chính là bản thân họ, chứ không phải bạn. Đây là mấu chốt của mọi việc trong đối nhân xử thế. Không chỉ trích, không tranh cãi hay phàn nàn. Người ta nói mà đúng là như vậy. Người ta nói rằng chúng ta không nên lo lắng về những lời phàn nàn, vì khoảng 80% người ta sẽ không quan tâm và 20% còn lại nghĩ rằng bạn chỉ xứng đáng được như vậy. Hãy làm mà không than vãn hay tranh cãi. Than vãn hay tranh cãi sẽ không mang lại lợi ích gì cho bạn, vì mọi người có khuynh hướng phản ứng tiêu cực đối với những lời than vãn hay tranh cãi của bạn. Thay vì như vậy, hãy tìm giải pháp khi bạn nhận ra vấn đề hoặc là không nói gì cả. Hãy mỉm cười thật nhiều. Khuôn mặt bạn thể hiện câu trả lời có hay không. Nó sẽ nói với cả thế giới này rằng hãy để tôi yên. Hay nói tôi là người thân thiện và dễ gần gũi. Sau cùng, chí ít kết quả tinh thần sẽ là niềm vui sướng. Hãy thử trước tiên là cho ngày hôm nay. Bạn hãy trải nghiệm điều này đi. Hãy tự làm cho mình mỉm cười ngay cả khi bạn không thích. Hãy mỉm cười suốt ngày và sau đó xem phản ứng của mọi người đối với bạn như thế nào. Bạn sẽ thấy bất ngờ thú vị đấy. Và người ta cũng cảm thấy như vậy đấy. Giây phút ban đầu trong cuộc giao tế luôn có tính quyết định. Vì vậy, trước khi nói, để phá vỡ sự yên lặng, bạn hãy nở một nụ cười thân thiết. Phản ứng tiếp theo là người ta sẽ nở nụ cười lại, đáp lại bạn. Người ta thường quên điều này. Mình bỏ ra bao nhiêu thì sẽ được đáp lại bấy nhiêu. Nếu bạn trao cho người ta ánh mắt thì người ta sẽ trao lại cho bạn ánh mắt. Nếu bạn trao lại cho người ta ánh mặt trời thì bạn sẽ nhận lại ánh mặt trời. Còn nếu bạn trao cho người ta giông tố, mưa bão thì bạn cũng sẽ nhận trở lại y như vậy. Ngữ điệu và biểu lộ cảm xúc nét mặt của bạn rất quan trọng, vì chúng cho thấy tình tự nội tâm của bạn. Vậy bạn hãy cười lên. Hãy lắng nghe thật sự. Người ta thường lắng nghe nhưng không thật sự chú ý. Bạn có thể lặp lại như vậy những gì nghe được, nhưng bạn không thật sự hiểu thấu nó. Nỗ lực lắng nghe thật sự những điều người khác nói. Tập trung vào điều bạn muốn trả lời hơn là để đầu óc nghĩ về điều gì đó thích thú. Sau đó, nếu có sự bất đồng ý kiến hay hiểu lầm thì hãy giải thích điều đó với người đang trò chuyện cùng bạn.
Hãy kiên nhẫn và tóm tắt ngắn gọn ý kiến, quan điểm hay những lời nói không mạch lạc của người để làm lời mở đầu cho câu trả lời của bạn. Người đó sẽ hiểu bạn đang lắng nghe họ. Khi ấy họ cũng sẽ lắng nghe bạn hơn. Bạn luôn luôn hãy nhớ, bạn sẽ nhận được những gì mà bạn cho đi. Cuộc trò chuyện sẽ tốt hơn nếu cả bạn và người đối diện đều cùng nhau lắng nghe. Mối quan hệ cũng sẽ tốt như vậy. Từ chối lắng nghe người khác sẽ khiến đối tượng cảm thấy sâu sắc rằng bạn không tôn trọng họ. Bạn hãy chú ý đến từng người trong nhóm. Đừng chỉ nhìn quan tâm đến lãnh đạo, hai người nổi bật nhất trong nhóm. Đây là điều tối kỵ. Trong cuộc sống, không có gì giúp bạn hữu hiệu hơn là đối nhân xử thế bằng cái tâm. Đó chính là một thính giả tốt. Bạn hãy làm một thính giả tốt đi, rồi kết quả sẽ được như mong muốn. Làm thính giả, bạn sẽ giành được nhiều tình cảm tốt hơn của người khác. Đương nhiên là tốt hơn là một người nói giỏi. Khi bạn phải nhìn chăm chú người nói chuyện, tập trung lắng nghe họ, thỉnh thoảng cần nêu câu hỏi và không bao giờ ngắt lời người khác. Hãy khéo léo khiến kẻ khác cảm thấy họ là người rất quan trọng. Sự thiếu tin tưởng và tôn trọng nhau đang ảnh hưởng mạnh các mối quan hệ trong xã hội dị kỷ của chúng ta. Ở nhà, tại nơi làm việc, ai cũng đều thích nghe người khác nói mình là người quan trọng. Vì vậy, hãy làm cho họ vui. Hãy để họ biết bạn nghĩ rằng họ đang chịu khó làm việc thật sự. Họ đang đóng góp nhiều cho xã hội. Họ là ai? Họ làm những gì mà họ cho rằng đó là những điều rất giá trị, được người khác công nhận. Hãy bắt đầu thử điều này với người thân trong gia đình, rồi đến nhân viên, đồng sự, bạn bè của bạn hay bất cứ ai. Hãy là người luôn luôn khuyến khích và động viên mọi người. Ai cũng cho mình là quan trọng. Ý thức được điều đó và khéo léo vận dụng nó là một trong những nền tảng quan trọng trong đối nhân xử thế. Hãy thể hiện lòng biết ơn của bạn. Lòng biết ơn là anh em với sự quả quyết. Khi ai đó làm điều gì có lợi cho bạn, ngay cả khi điều đó làm bạn không mong muốn, bạn phải cho họ biết rằng bạn đánh giá cao về việc họ làm. Hãy tập thói quen thể hiện lòng biết ơn. Mọi người đều cảm thấy có quyền làm vậy hay không? Nhưng khi bạn không thể hiện được sự biết ơn thì bạn sẽ không nhận được điều gì từ người khác. Hai, bạn chỉ nhận được sự bực bội và thái độ không hài lòng của người khác mà thôi. Ngược lại, khi bạn thể hiện lòng biết ơn, ngay tức thì bạn có thể làm họ vui cả ngày. Vì vậy, hãy cảm ơn những người cùng phòng về việc họ đổ rác hay rửa chén giúp bạn, chứ không chỉ vì những điều đặc biệt. Cảm ơn nhân viên vì những nỗ lực của họ, ngay cả khi nỗ lực đó không mang lại kết quả gì. Lúc ấy, hãy nhìn khuôn mặt rạng rỡ của họ. Bạn sẽ chẳng mất gì khi thể hiện lòng biết ơn, nhưng bạn sẽ nhận được rất nhiều đấy. Nếu bạn cảm kích người nào đó mà họ biết được, thì lần sau họ sẽ báo đáp bạn nhiều hơn. Nếu bạn không bày tỏ thì rất có thể bạn sẽ không còn cơ hội. Nhưng thái độ biết cần chân thành, bày tỏ rõ ràng, tự nhiên. Khi nói, hãy nhìn thẳng vào đối tượng, nói ra tên của đối tượng. Hãy luôn tìm cơ hội để bày tỏ lòng cảm kích
Hãy khơi dậy sự mong muốn, cảm giác háo hức ở người khác. Hãy nói về sở thích của họ. Thông thường mọi người ai cũng thích nói về bản thân của mình. Đó có thể là sự thể hiện cái tôi, hay đơn giản chỉ là sự thỏa mãn nhu cầu được bầu bạn, được tâm sự. Dù thế nào, bạn hãy cứ một lần đừng nói về mình nữa, mà thay vào đó là nói về người khác. Người này có thể là một chị đồng nghiệp lớn tuổi và khó tính. Hãy hỏi thăm công việc và con cái của chị ấy. Khi thấy ai đó đang mặc chiếc áo sơ mi có một hình siêu sao, bạn hãy bàn về siêu sao này. Nếu người ấy hưởng ứng thì bạn đã tạo được một sự thân thiện trong câu chuyện của mình. Người ta thích nói về sở thích của mình, vì vậy hãy cho họ cơ hội để làm điều đó. Tuy nhiên, nếu không nhận được sự hưởng ứng từ phía đối diện khó tính, thì tốt nhất bạn nên tiết kiệm lời. Hãy chọn một thời điểm khác để tiếp chuyện. Vì đối với một số người, không phải ai họ cũng dễ dàng trò chuyện. Khi trò chuyện với người khác, bạn hãy cho họ chọn vấn đề mà họ cảm thấy hứng thú nhất. Đó cũng chính là bản thân họ. Bạn sẽ thấy rằng mọi người say sưa nói về họ hơn bất cứ vấn đề nào. Nếu bạn khéo cho họ nói về những điều mà họ thích, thì họ sẽ rất thích bạn, và bạn sẽ trở thành một người được hoan nghênh. Chúng ta không gây được cảm tình với người khác vì chỉ biết suy nghĩ về mình, nói về mình. Điều trước tiên là bạn phải tìm hiểu xem họ thích cái gì hay đang theo đuổi cái gì. Và rồi hãy nói với họ điều họ thích nghe. Đây là bí quyết lớn để gây ảnh hưởng đối với người khác. Bạn hãy vận dụng nguyên tắc này vào thực tế cuộc sống bạn nhé. Phương pháp để hiểu rõ điều người khác muốn là hỏi nhiều, quan sát nhiều, lắng nghe nhiều, cộng thêm nỗ lực không biết mệt mỏi của bản thân và với cái tâm rộng mở. Hãy ghi nhớ tên của người khác. Một vài người có khả năng nhớ tên đến kỳ lạ, còn chúng ta nhiều khi phải tìm cách để giấu đi sự thật là chúng ta đã quên tên của họ. Người ta nói rằng cái tên là từ ngữ ngọt ngào nhất mà người ta muốn nghe. Vì vậy, hãy làm mọi điều để họ được nghe lời ngọt ngào ấy. Thật khó chịu khi ai đó gọi tên mình sai, và bạn rất bực mình nếu giữa chốn đông người bạn bị gọi với cái tên cúng cơm chẳng hay ho. Thường xuyên nhắc đến họ, tên và hình ảnh của họ sẽ khiến họ rất thích bạn. Hãy quan tâm đến người khác một cách chân thành. Những lời nói tốt đẹp có sức mạnh rất lớn, nhưng người ta sẽ đánh giá cao bạn dựa vào những gì bạn đã hy sinh vì họ. Đó có thể là sự hy sinh thời gian, công sức hay một chút ít tiền bạc. Hãy tập thói quen nhận ra và đáp ứng yêu cầu này của người khác. Đặt yêu cầu của người khác lên trên yêu cầu của mình. Đặt nhu cầu của người khác lên trên nhu cầu của mình. Đặt mong muốn của người khác lên trên mong muốn của mình. Chẳng điều gì giúp bạn có được những người bạn thật sự hơn là sự hy sinh. Hãy nói về sai lầm của chính mình trước khi phê bình người khác. Đừng ngại tự chọc quê mình. Bạn hãy dùng những câu bông đùa tự làm giảm giá trị của mình. Trong một thế giới mọi người luôn nghĩ mình quan trọng, thì những câu bông đùa tự làm giảm giá trị của bạn ngay tức thì khiến bạn trở nên thu hút. Hãy tiếp tục làm như vậy. Hãy chế nhạo những khuyết điểm của bản thân mình.
Thật nghịch lý là khi bạn làm giảm giá trị của mình lại có thể nâng bạn lên trong mắt của người khác. Hãy nói về lỗi của chính mình trước khi đề cập đến lỗi của người khác. Vì có thể bạn là người luôn đòi hỏi sự hoàn hảo, nhưng bạn lại không hoàn hảo. Nếu bạn muốn ai đó lắng nghe bạn nói về những sai lầm của họ đã gây ra, thì hãy bắt đầu bằng lỗi lầm của chính mình. Làm như vậy, bạn đã giúp họ cảm thấy an toàn hơn để chấp nhận lỗi lầm. Không bao giờ được nói "ông sai rồi". Hãy nghĩ xem bạn cảm thấy thế nào khi ai đó nói với bạn đúng câu này. Nói như vậy có thể giúp giải quyết rắc rối hay chỉ làm tăng thêm khó khăn vậy? Câu này hiếm khi thuyết phục được ai, vì vậy bạn không nên dùng nó. Đừng bao giờ cho rằng bạn đúng. Giả định này sẽ làm lệch hướng cuộc trò chuyện, gây ra xung đột và dập tắt những ý tưởng sáng tạo của chính bạn hơn bất cứ điều gì. Điều này rất dễ hiểu, bởi vì không phải lúc nào bạn cũng đúng. Tuy nhiên, đối với mỗi con người chúng ta, điều này hơi khó chấp nhận trong các cuộc nói chuyện hay thảo luận. Mỗi người trong chúng ta đều có xu hướng cho rằng mình đúng và thường hay biện minh cho những hành động của mình bằng mọi cách, thậm chí khi biết rằng điều đó là sai. Không ai là hoàn hảo cả, và cũng chẳng thể chắc chắn rằng những gì mình làm đều đúng. Vì vậy, thật là thiếu lịch sự và kém văn minh khi luôn cho rằng mình đúng trong các cuộc giao tiếp. Bạn cũng đừng cố gắng khiến người khác chấp nhận quan điểm của mình bằng cách tranh cãi. Con người là sinh vật phức tạp và không phản ứng dựa trên những phân tích mang tính logic. Bạn có thể thắng trong một cuộc tranh cãi, nhưng người khác sẽ không cảm ơn bạn vì điều đó. Thực tế, thắng trong một cuộc tranh luận có thể làm vấn đề trở nên khó khăn hơn. Không ai muốn bị đánh bại hoặc cảm thấy thua người khác. Khi đối phó với một người khó khăn, bạn đừng cố thuyết phục họ bằng một cuộc tranh luận. Lời nói sẽ rất khó thuyết phục và không phải ai cũng tranh luận một cách logic. Thay vào đó, hành động sẽ mang lại kết quả tốt hơn. Hãy cởi mở, linh hoạt. Lúc đó sẽ giải quyết được vấn đề mà chúng ta thấy không quá khó khăn đối với bản thân cũng như người khác. Đây chính là điều cần thiết khi đối nhân xử thế. Lão Tử nói, không có gì mềm mại và linh hoạt hơn nước, và cũng không thứ gì có thể chống lại nó. Bạn phải đặt mình vào địa vị của người khác. Điều này có nghĩa là bạn nên cố gắng hiểu quan điểm của người đối diện. Tìm hiểu xem vì sao họ lại có hành động và cư xử như vậy, và đồng thời đặt mình vào vị trí của họ. Chúng ta thường bảo vệ và áp đặt ý kiến của mình mà không nghĩ đến quan điểm, ý kiến của người khác. Vì vậy, trong bất kỳ cuộc giao tiếp nào, người suy nghĩ và chuẩn bị kỹ càng luôn là người có lợi nhất. Khi người ta cho rằng mình đúng và người bất đồng ý kiến với họ là sai, họ đã đánh mất cơ hội học hỏi từ người đó và cơ hội nảy sinh giải pháp cả hai cùng thắng. Khi chúng ta quá bảo vệ quan điểm của mình, chúng ta sẽ biến mình thành người cố chấp, ấu trĩ và kiêu căng. Chúng ta nên khiêm tốn chấp nhận rằng tôi không thể biết hết mọi câu trả lời và ai đó cũng có thể có điểm đúng, ngay cả đó là người đang chỉ trích tôi. Khi bạn gặp một vấn đề như vậy, có một phương pháp hay dành cho bạn là
hãy thay đổi cách suy nghĩ của mình. Hãy xem cuộc đối thoại như một buổi trò chuyện để học hỏi hơn là một cuộc chiến. Biến cuộc trò chuyện thành cơ hội học tập. Học hỏi những gì có thể từ người khác. Có thể họ có những thông tin mà bạn chưa hề biết. Chúng ta sẽ có được những ý tưởng hay và các mối quan hệ tốt một khi chúng ta phát triển trí óc bằng cách lắng nghe quan điểm của người khác trong các cuộc trò chuyện. Hãy luôn tôn trọng quan điểm của người khác. Hãy khéo léo tán đồng người khác với cái tâm rộng mở bằng cách khi tán đồng người khác, bạn hãy nói ra, gật đầu và nói: tôi đồng ý với ông. Hai, ông nói đúng. Còn khi không tán đồng, bạn đừng bao giờ nói cho họ biết, trừ phi bất đắc dĩ. Tránh tranh luận với người khác dù bạn đúng. Không ai có thể chiến thắng từ tranh luận. Cũng không ai có được bạn bè từ cuộc tranh luận. Xử lý đúng đắn các cuộc xung đột. Người hiếu chiến chỉ nghĩ tới một việc là đấu ngay. Phương thế tốt nhất để đối phó với họ là từ chối đấu với họ. Tóm lại, bạn cần nhớ người ta thích được tán đồng, thích được khen thưởng, và người ta không thích bị phản đối, chê bai. Hãy nói xin lỗi. Chỉ cần nói như vậy, làm vậy bạn sẽ không có chết đâu. Có thể bạn nợ ai đó một lời xin lỗi. Hãy nói: tôi sai rồi, tôi xin lỗi. Hãy thêm vào câu: bỏ qua cho tôi nhé, và bạn sẽ được tha thứ. Hãy làm cho người khác nói đúng, phải, có ngay từ đầu. Phương thức tốt nhất trong nghệ thuật thuyết phục là đừng trực tiếp trình bày ý kiến của mình, mà nên để người khác nói thay cho bạn, dù người ấy không có mặt ở bên cạnh bạn. Ví dụ bạn nói: chiếc xe này người quen của tôi dùng 5-6 năm nay rồi mà vẫn chạy tốt. Đây đúng là một hiện tượng kỳ lạ. Người ta thường ít hoài nghi tính chân thực điều mà bạn gián tiếp trình bày. Nếu bạn trực tiếp nói đó là ý của bạn, thì họ sẽ hoài nghi bạn. Vì vậy, cần thông qua một người thứ ba để nói ra. Đừng bao giờ bắt người khác làm theo ý của mình. Trên thực tế, bạn luôn mong muốn người khác cư xử và hành động theo những gì mình muốn. Tuy nhiên, mỗi người đều có quyền tự do hành xử và sẽ rất khó khi mong đợi người khác hành động theo ý của mình. Chúng ta có thể sử dụng sự ép buộc và quyền lực để ảnh hưởng người khác, nhưng điều này chỉ là tạm thời và hiệu quả không cao. Thay vì bắt người khác làm theo ý muốn của mình, tốt nhất là bạn nên tập trung vào những điều có thể thay đổi ở bản thân mình. Bằng cách thay đổi quan điểm và thích nghi với hành động của người khác, chúng ta sẽ dễ dàng vươn tới thành công hơn. Chắc hẳn bạn đã thấy hiện tượng khi dòng nước gặp phải một chướng ngại, nó sẽ không cố di chuyển chướng ngại vật đó mà sẽ đi đường vòng qua. Do đó, hãy cư xử một cách linh hoạt. Đó là phương pháp tốt nhất trong cách đối nhân xử thế bằng chữ tâm. Bạn hãy để người khác ra quyết định bằng cách: 1. Khiến họ thấy rằng ý tưởng của bạn cũng là của họ. 2. Hãy nói với họ rằng nếu họ làm theo điều bạn nói thì họ sẽ được lợi, chứ không phải bản thân bạn. 3. Bạn hãy hỏi những câu chỉ có thể trả lời vâng, đúng. 4. Khiến người khác chọn một trong hai chữ
Được, nghĩa là chọn cái nào cũng đều nói được với bạn. Cuối cùng, cho đối tượng thấy tầm quan trọng của sự việc đối với họ. Hãy đưa ra những đánh giá chân thành, thành thật. Con người không chỉ sống bằng cơm gạo. Bạn còn nhớ cảm giác khi nhận được một lời ca ngợi làm bạn hưng phấn suốt ngày không? Vì vậy, bạn nên nói những lời tán thưởng người khác. Bạn sẽ được lợi vô cùng. Nhưng xin hãy nhớ những điều sau đây. 1. Lời ca ngợi phải chân thành. 2. Ca ngợi hành vi chứ đừng ca ngợi con người. 3. Ca ngợi cần cụ thể, cần bắn tên có đích. 4. Tập thói quen ca ngợi mỗi ngày, ít nhất là một người. Hãy bắt đầu theo cách thân thiện. Khi chúng ta gặp kẻ khác lần đầu, ấn tượng mà chúng ta để lại cho họ chủ yếu là hành vi của bản thân chúng ta. Cho nên cần phải: 1. Chân thành, lời nói đi đôi với việc làm. 2. Nhiệt tình. 3. Không cần quá nôn nóng. 4. Đừng hạ thấp kẻ khác mà đề cao mình. 5. Đừng đả kích bất cứ việc gì. Còn về nghệ thuật phát biểu và trò chuyện là: 1. Hãy đưa ra những câu hỏi thay vì đưa ra những mệnh lệnh. 2. Hiểu rõ nội dung mình hỏi. 3. Nhìn thẳng vào thính giả. 4. Nói những vấn đề mà người ta cảm thấy hứng thú. 5. Khơi dậy những tình cảm cao thượng ở đối tượng đang nghe mình nói. 6. Hãy giữ thể diện cho người khác. 7. Khi cần phê bình sai lầm của người khác, bạn hãy gián tiếp hướng sự chú ý của họ tới những sai lầm mà họ mắc phải. 8. Không bao giờ nói xấu người khác. Thậm chí nhiều người không nhận ra mình đang làm điều này khi muốn gây chú ý bằng cách làm mất danh dự của ai đó. Nếu điều bạn sắp nói ra làm giảm danh tiếng của một ai đó, thì trước hết hãy suy nghĩ tại sao bạn lại nói điều đó. Sau đó, ở mọi tình huống, hãy ngưng nói ngay. Bạn nên nhớ một nguyên tắc hạ thấp người khác. Điều đó cũng chẳng tôn vinh bạn lên được. 9. Đừng ngắt lời người khác và không bao giờ cắt đứt suy nghĩ của họ. Hành động đó làm nhiều người tức giận. 10. Đừng trò chuyện khi đang tức giận. Đôi khi điều này là khó tránh, nhưng thường thì không nên làm như vậy. Lúc giận, hầu hết chúng ta khó có thể có được quan điểm đúng đắn và khó nói rõ được suy nghĩ của mình. Và vì không truyền đạt được ý mình có khi chúng ta còn đang tức giận, và chúng ta có thể tức giận hơn. Như vậy sẽ làm tăng thêm khó khăn. Hãy bỏ qua và thở thật sâu. Tương tự, đừng bao giờ gửi thư hay nhắn tin khi bạn đang giận điên lên được. Nếu bạn gửi thư hay nhắn tin thì lời châm biếm của bạn sẽ được ghi nhớ suốt cuộc đời. Hãy tập trung vào những điểm tương đồng của bạn. Nhiều nhà nghiên cứu chứng minh rằng chúng ta rất dễ bị những người xung quanh gây ảnh hưởng. Nếu bạn cũng ở đó, chịu đựng nỗi đau của họ. Nếu bạn nhìn, nói chuyện và ăn mặc như họ, có thể họ sẽ thích bạn hơn. Họ sẽ dễ dàng lắng nghe bạn. Họ sẽ tin cậy bạn hơn. Vì vậy, hãy tập trung vào điểm tương đồng với họ mà bạn có.
ngay cả khi chỉ là một chút gì đó giống họ. Hãy tập trung toàn bộ câu chuyện vào điểm tương đồng đó nếu có thể. Hãy tạo một sự thư giãn thân mật. Điều này không đơn thuần liên quan đến việc mời khách ngồi ghế hay mời họ một ly trà nóng, mà nó liên quan nhiều đến việc tạo ra không gian thoải mái mà mọi người được nghỉ ngơi và cảm thấy thân mật khi trò chuyện cùng bạn. Chúng ta làm điều đó như thế nào? Phần lớn người ta thực hiện bằng cách kết hợp những điều đã được liệt kê ở trên. Hãy mỉm cười, khen họ, tập trung vào những yêu cầu của họ và thật sự quan tâm đến họ. Hãy khéo léo khi nói về những đề tài gây tranh cãi, tránh đề cập trực tiếp. Bạn ngồi đối diện họ sẽ hay hơn là ngồi lệch về một góc, và cho họ thấy bạn đang chú ý đến họ bằng cách luôn nhìn họ, gật đầu khi bạn hiểu điều họ nói. Hãy đối xử với họ một cách chân thật và cảm thông, rồi bạn sẽ đạt được điều bạn muốn. Cái tâm trong tình huống trách móc và hòa giải. Bạn còn nhớ sự hiểu lầm xảy ra giữa bạn và người mà bạn thích hay không? Hoặc là bạn đã làm chuyện gì đó khiến người yêu của bạn, cha mẹ của bạn, con cái của bạn tức giận, hoặc người mà bạn yêu trách móc bạn một cách gay gắt khiến bạn phải bực tức. Người mà bạn yêu nói gì? Bạn có vì những lời nói của họ mà băn khoăn hay không? Người mà bạn yêu trước đây đã từng nói như vậy chưa? Trong những tình huống khác nhau, bạn phải học cách dùng các phương pháp khác nhau để đón phản ứng của người ấy. Khi bạn làm người yêu của bạn tức giận, bạn nên tưởng tượng phản ứng của người ấy. Khi bạn đối mặt với sự trách móc của người ấy, bạn nên né tránh xung đột. Bạn nên coi sự trách móc đối với mình là không đáng gì cả. Khi đối mặt với tình huống đó, bạn sẽ có phản ứng gì? Nhiều cặp vợ chồng khi xảy ra mâu thuẫn đã không ngừng làm tổn thương lẫn nhau. Kết quả là càng khiến cho mối quan hệ của họ lâm vào tình trạng lúng túng, khó xử hơn trong một thời gian nhất định. Thông qua cái tâm rộng mở, bạn kín đáo xây dựng quan hệ thân mật, quên đi những điều không vui là giải pháp tốt hơn cả. Những cặp vợ chồng này thường xuyên nghĩ đến niềm hy vọng, nghĩ đến tương lai mà không nên cứ nhắc hoài đến những chuyện đã qua. Cái tâm rộng mở là điều then chốt để xoay chuyển tình huống, có thể làm cho cái đau khổ trong câu chuyện từ tuyệt vọng chuyển thành tình yêu và hy vọng. Hãy chọn trong ký ức của bạn một sự kiện mà bạn bị tổn thương, đồng thời khiến bạn không thể tha thứ cho người làm tổn thương. Bạn hãy chia trên giấy 2 cột. Một cột viết những suy nghĩ của bạn về trách nhiệm, công bằng, ngay thẳng của bản thân và người làm tổn thương bạn. Một cột viết những suy nghĩ về sự tha thứ, cảm thông, nhân từ của bạn và người đó. Nếu bạn rất khó bỏ qua, có thể bạn sẽ ghi rất nhiều lý do ở cột trách nhiệm, công bằng, ngay thẳng. Có thể bạn sẽ hồi tưởng đến việc người này cần phải nói với bạn rằng anh ta hoặc chị ta đã có lỗi rất nhiều với bạn, cần phải xin lỗi bạn, cần phải hứa không tiếp tục làm tổn thương bạn nữa. Sau đó, nếu những điều này đều là sự thật thì bạn nên nghĩ xem, khi bỏ qua để hiểu lỗi lầm của người ấy, bạn còn có cảm giác phân vân. Rồi bạn tưởng tượng rằng bạn cũng có thể làm cái việc tổn thương đến người khác. Thậm chí việc làm của bạn
còn tồi tệ hơn hay không? Hãy nghĩ xem bạn có quyết tâm muốn mở rộng cái tâm cảm thông và nhân từ của bạn tới người đã làm tổn thương bạn hay không? Nếu bạn tin tưởng một cách chắc chắn rằng người này không đáng để bạn thương xót và cảm thông, công bằng, ngay thẳng mới là cách đúng đắn để đối xử với người đó, vậy bạn nên nghĩ đến cái tâm rộng mở. Bạn không thể bỏ qua. Có phải thật sự vì người này không thể tha thứ, hay chỉ vì bạn đang rất tức giận cho nên không muốn tha thứ cho người đó? Hay vì lâu nay bạn luôn kiêu hãnh và đều không cho phép người khác xúc phạm bạn? Nếu bạn có thể nghĩ kỹ và hiểu rõ rằng thật ra bản chất của người này là tốt, thì bạn nên lùi một bước dàn xếp cho ổn thỏa. Như vậy, bạn vừa có thể được người khác biết ơn và tôn trọng, lại vừa thể hiện được sự rộng lượng của mình, tạo nên tiếng tốt cho bạn. Điều quan trọng nhất là bạn duy trì được một mối quan hệ xã hội, giữ được tâm trạng bình hòa. Như vậy, sự tha thứ đã kết hợp được với công bằng và khoan dung rồi. Công bằng và nhân từ rất khó, nhưng hàng ngày chúng ta phải đưa ra một quyết định về công bằng và nhân từ. Đấu tranh để cuối cùng muốn tha thứ hoặc muốn công bằng. Nếu chúng ta luôn muốn cả hai thì nên làm thế nào? Vừa muốn được đối xử công bằng lại vừa suy xét đến những ưu điểm của người đó. Cần tha thứ thì hãy tha thứ. Đối với người khác nên khoan dung một chút. Ví dụ, bạn trai của bạn, hai người sắp kết hôn, nhưng anh ta không nói với bạn là anh ta đã có vị hôn thê. Vậy bạn nên làm thế nào? Một người quen mượn tiền bạn nhưng cứ lờ đi không trả, bạn sẽ làm thế nào? Những vấn đề này chúng ta đều có thể gặp. Nghĩ kỹ xem trong những trường hợp như vậy, rốt cuộc chúng ta phải làm như thế nào? Nổi nóng ư? Chửi bới ầm ĩ lên? Hay là gây sự đánh nhau? Hay phải suy nghĩ kỹ càng rồi mới quyết định? Trước tiên, hãy nhận rõ mọi tình huống rồi mới quyết định. Chúng ta vừa muốn công bằng lại vừa muốn không mất hòa khí. Đây là điều đích thực mà chúng ta muốn. Nhưng vừa muốn người khác đối xử công bằng với bạn, lại vừa muốn cả hai bên không bị tổn thương. Đây quả là một điều rất khó khăn. Có khả năng làm được như vậy hay không? Có lẽ kẻ thù của bạn chính là người bạn vô cùng thân thiết của mình. Người bạn vô cùng thân thiết này hình như đã từng đáng kính, từng thẳng thắn. Hơn nữa, bạn đã từng tin cậy người ấy. Nhưng bỗng nhiên, không có bất cứ một lý do rõ ràng nào, người ấy bắt đầu công kích chống lại bạn. Bạn chẳng làm gì cả, nhưng lại bị người ấy phản đối khắp nơi. Thậm chí khi người ấy ở gần bạn và bạn đối với người ấy vẫn thân mật, nhưng bạn không thể nào tin được rằng người ấy đã nói xấu về bạn. Những lời bịa đặt làm tổn thương bạn. Việc làm tổn thương như vậy sẽ càng sâu sắc hơn vì người ấy đã từng là tri kỷ của mình. Có người có thể sẽ hỏi, trên thực tế tình huống này có thể xảy ra hay không? Tôi không thể nào hiểu được làm sao lại có thể xảy ra một chuyện như vậy. Nhưng đây là một câu chuyện thật sự đã xảy ra. Khi chúng ta nói tới quan hệ giữa con người với con người, chúng ta sẽ phát hiện ra mỗi loại quan hệ đều có thể có một số câu chuyện. Ví dụ,
Hai người đứng ở góc phố cùng một lúc nhìn thấy tai nạn giao thông. Khi cảnh sát muốn hai người viết tờ tường trình có liên quan đến tai nạn xe thì sự mô tả của họ thường là khác nhau. Khi chúng ta giải thích với người khác về hành vi của chúng ta cũng cần có một lý do. Vợ và chồng hẹn nhau cùng đi ăn ở nhà hàng, nhưng người chồng lại đến muộn. Anh ta phải nói một nguyên nhân hoặc một câu chuyện để làm cái cớ, để giải thích vì sao anh ta đến muộn. Vì sao anh ta phải nói lý do? Có lẽ là vì vợ anh ta sẽ tức giận hoặc trách móc anh ta khi anh ta không giải thích. Trách móc có các hình thức khác nhau. Muốn làm cho người khác tha thứ cho bạn ngay thì bạn phải nói một lý do đầy đủ, hoặc kể một câu chuyện khiến người ta phải tin. Có thể chị ta sẽ không tức giận, cho dù chị ta biết bạn đang tìm cái cớ. Mỗi một kiểu trách móc đều sẽ làm cho người đàn ông phải tìm những lý do khác nhau để trả lời. Thông thường, vợ chồng nên lý trí một chút thì sự tranh cãi ấy có thể tránh được. Người chồng thì nói buổi tối anh ta phải làm thêm ở văn phòng, còn người vợ thì không tin, tỏ rõ sự nghi ngờ, cảm thấy anh ta nói dối. Cuối cùng hai người có thể sẽ cãi nhau. Sự trách móc giận dữ sẽ làm cho đối phương hoàn toàn không muốn giải thích. Như vậy, mối quan hệ sẽ xấu đi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Mời quý vị và các bạn cùng xem tiếp những clip khác trong kênh. Thân ái kính chào.